vào một khu dự án của dành cho người giàu. Cái biệt thự giá rẻ nhất là 8,7 triệu peso. This is Benoit model unit. The total floor area of this is 323 square meters. It can sit. Well, the minimum lot area for this is about 500 square meters. This is the river park. Well, right now we're rehabilitating it, but it was designed by architect Paolo Alcazar, a classmate of architect Donachano. But we're still rehabilitating it, and we'll be relaunching it by March. Biệt thự này nhìn thì if you noticed, thấy vẫn khô cứng. Homeowners would apply for permits or funds to construct their houses. Nó hơi bị khép kín, không cởi mở như ở Việt Nam. But if you have mỗi biệt thự thì phải vào đúng kín cái kia, shapes of yellow, so that's why we're không có thân thiện. from using không gian xung quanh thì vẫn còn là cỏ, không có ít trồng hoa. Mật độ thì người ta nói đến 50%, nhưng mà tôi nhìn thấy phải 80-90%. Construction materials here, they have to adhere to particular specifications. They'll have to use concrete tiles for their roofing material. They have to use textured finish or sir, we include their electrical wrapping in, but the air conditioning units are provided for by the buyers. Đây là cái núi lửa đang hoạt động Philippines. Cảnh xung quanh. What's the name of the volcano? Taal. Taal. Yes. Taal. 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 Yes. And if you remove the water, it won't be the smallest. So those are fish pens. They culture tilapia. Oh, for tilapia. That's a big problem in the Philippines now because it's causing pollution. So there are no rivers. Đây là một lễ cưới của người Philippines. Dạ tiệc rất giống ở Việt Nam. Đây là núi lửa Taal. Một núi lửa vẫn đang hoạt động. Nếu mà nhìn kỹ thì vẫn thấy khói đang bốc lên. Đấy, xung quanh là tiếng của người Philippines nói đấy. Đây là mấy người bạn của bác này, đoàn khách sạn. Dự án Crosswind, khu nhà biệt thự
tư nhân, chuyển cho tư nhân khai thác. Đây cái đoạn đường rất là quanh co, với sự ẩn mình trong rừng cây, kiểu Đà Lạt. Đây rất mát, rất giống Đà Lạt. Đó là cảnh không đẹp bằng Đà Lạt. Ở cái đồi thoải có hồ nước, đây thì chưa thấy. Thành phố thì thấy đường còn nghèo thôi. Đắt lắm. Sáng bận rộn của Manila. Khuôn viên trường đại học lớn quốc gia của Philippines, lớn nhất đất nước này, mà nó cũng là hình như lớn nhất Đông Nam Á về quy mô. Nếu mà so sánh thì to bằng thành phố Nun, Thụy Điển. That is what they were doing from yesterday. I was saying, what is up? Which means he's talking. I was Who said that? me. I could hear you talking. I don't know which Hey, who said that? Trong này cây rất to và đẹp, tán rộng. Cây này cây keo. Cây ăn tán rất đẹp như ở Singapore. Lá thưa nhưng mà rất đều. former property of the army, and they sold it, and they have now started developing it as a place for where it's going to be for high-end housing. Này được gọi là khu đô thị toàn cầu Global City, dành cho người giàu Philippines, đặc biệt là Metro Manila.
Em nghe cầm súng không? Philippines, cái giải pháp mà để giảm ùn tắc giao thông là người ta sử dụng cái U-turn, tức là thay vì vào trái thì làm một cú U-turn quay vòng lại để có thể vào trái. Như lúc nãy chúng ta đi qua một cú U-turn, ta đọc là U-turn. At Harbor View Restaurant. So that is where we will dine tonight at 7 p.m. And then if you want to take pictures of the sunset, and you may stay in the restaurant, or those who want to see the fireworks display tonight, you can return to the restaurant before 7 p.m. because the fireworks will start at 7 p.m. Yes, you can see. The fireworks display is a regular feature or a showcase of the Mall of Asia. So it's Friday and Saturday evening. So, they on the